Hello, chào các bạn nha. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái cây bằng giấy màu nha các bạn. Với cái cây thì mình sẽ sử dụng màu xanh lá này thì mình làm này. Và thân cây thì mình sẽ sử dụng màu tím nhé. Đây. Mình sẽ sử dụng một thân cây như thế này nha các bạn. Thân cây này đứng được mới dọn nhỉ. Đấy, mình đang làm cái gốc cây này, thân cây này. Rồi bây giờ mình sẽ làm cái lá này nhé các bạn.
Chị sẽ cắt 4 cái lá nhé, 4 cái lá màu xanh này. Đấy, như vậy. Rồi sau đó chúng ta sẽ cắt lia ria xung quanh. Chúng ta sẽ cắt từ trên xuống dưới. Đấy. Đấy, như vậy. Sau đó chúng ta sẽ cắt dán, xé dán nhé. Đây, chúng ta vừa làm xong một cái cây như thế này nha các em. Đây giỏ các em ạ. Đây chị vừa làm xong một cái cây này, cái cây và thân cây như thế này nhá. Đây. Thấy không? Đây, như thế này chắc là màu rõ hơn này. Ôi trời. Làm cái cây bằng giấy như thế này nhé.